Hãy hình dung về một kịch bản đang diễn ra ở một nước nào đó nhưng khiến bạn phải giật mình. Bạn đang ở một quốc gia giàu có bậc nhất của châu Âu, GDP gấp khoảng 10 lần Việt Nam và thuộc top những nền kinh tế hàng đầu. Trong túi bạn có tiền, có thẻ, có nhu cầu mua sắm. Nhưng đến ngày Chủ nhật, bạn bước ra đường và phát hiện ra gần như không có nơi nào mở cửa. Không có siêu thị, không có trung tâm thương mại, không có cửa hàng tiện lợi. Bạn không thể mua nổi một hộp sữa hay một ổ bánh mì, dù mọi thứ xung quanh bạn đều hiện đại và đầy đủ. Đó chính là nước Đức. Đây không phải là một sự cố, cũng không phải là do thiếu hàng. Đây là quy định. Theo thống kê, hơn 90% hệ thống bán lẻ tại Đức đóng cửa hoàn toàn vào Chủ nhật. Những chuỗi siêu thị khổng lồ mở cửa 24/7 ở nhiều quốc gia cũng im lìm trong ngày này ở nước Đức. Một nền kinh tế có hệ thống vận chuyển và hậu cần thuộc hàng tối ưu nhất thế giới, nhưng mỗi tuần lại tự nguyện tắt bớt công suất của mình trong vòng 24 giờ, đó chính là ngày Chủ nhật. Tại sao lại như vậy? Tại sao nước Đức đóng cửa vào ngày Chủ nhật? Ở Đức, việc đóng cửa vào ngày Chủ nhật không phải là một thói quen mà là một quy định rất rõ ràng. Luật điều chỉnh vấn đề này có tên là Luật về giờ mở cửa cửa hàng. Nó tác động trực tiếp đến toàn bộ hệ thống bán lẻ của cả đất nước. Theo đó, phần lớn các cửa hàng không được phép hoạt động vào Chủ nhật, trừ một số ngoại lệ rất hạn chế như cửa hàng ở sân bay, nhà ga hoặc là trạm xăng. Điều đáng chú ý là quy định này không phải là một quy định mới mà nó có lịch sử rất dài. Ngay từ đầu thế kỷ 20, khi nước Đức bắt đầu công nghiệp hóa mạnh mẽ, người ta đã sớm nhận ra nếu để thị trường vận hành tự do hoàn toàn thì người lao động trong ngành bán lẻ sẽ gần như không có ngày nghỉ. Vì vậy, các quy định về giờ mở cửa được ban hành để bảo vệ quyền nghỉ ngơi của những người bán hàng. Sau này luật chính thức hóa và các nguyên tắc này đã được đưa vào, rồi tiếp tục được điều chỉnh qua từng thời kỳ. Từ sau Thế chiến thứ hai, giai đoạn tái thiết cho đến thời kỳ kinh tế thị trường hiện nay. Nhưng dù sửa đổi như thế nào, cái lõi vẫn giữ nguyên, Chủ nhật là ngày được bảo vệ. Điều thú vị là trong suốt hơn 100 năm, thế giới đã thay đổi chóng mặt. Internet xuất hiện, thương mại điện tử bùng nổ, các mô hình 24/7 trở thành tiêu chuẩn bán hàng ở nhiều quốc gia. Nhưng ở Đức, nguyên tắc này gần như không bị phá vỡ. Các bang có thể nới lỏng giờ mở cửa trong ngày thường, cho phép cửa hàng mở muộn hơn hoặc linh hoạt hơn. Nhưng đến Chủ nhật thì vẫn giữ một cái quy định cấm kỵ như vậy. Điều này cho thấy đây không chỉ là một vấn đề kinh tế, mà còn là một lựa chọn mang tính văn hóa và xã hội rất cao, chấp nhận hy sinh một phần tiện lợi để giữ lại một sự ổn định đã tồn tại từ lâu. Tất nhiên, không phải đóng kín ở đây là đóng kín toàn bộ, đóng kín mít, đóng kín 100%. Mỗi năm vẫn có khoảng vài ngày Chủ nhật đặc biệt, các cửa hàng được phép mở cửa và nó thường gắn với những lễ hội ở địa phương, gắn với Giáng sinh hoặc là những cái sự kiện mua sắm lớn. Nhưng số lượng vẫn là rất hạn chế và chính quyền địa phương phải cấp phép cụ thể. Ngoài những ngoại lệ hiếm hoi đó, toàn bộ hệ thống bán lẻ gần như đồng loạt dừng lại mỗi tuần. Nó giống như một cái quy tắc chung, cứ đến Chủ nhật là nghỉ. Không phải vì thích hay không mà đây là luật rồi. Chính sự đồng bộ này đã tạo ra một điều đặc biệt. Toàn bộ xã hội nước Đức cùng giảm tốc vào ngày Chủ nhật vào một thời điểm cố định. Không có chuyện nơi này mở mà nơi kia đóng, không có sự cạnh tranh về giờ giấc. Mọi thứ được thiết kế để cả xã hội cùng nghỉ vào ngày Chủ nhật. Nếu chỉ dừng lại ở việc đóng cửa thì câu chuyện đã đơn giản, nhưng ở Đức, Chủ nhật còn đi kèm với một khái niệm quan trọng hơn, được tạm hiểu là ngày yên tĩnh. Và yên tĩnh ở đây không phải là một lời khuyên, nào hãy yên tĩnh, hãy nên yên tĩnh, mà đây là một quy chuẩn xã hội được thực thi bằng pháp luật. Trong ngày Chủ nhật ở Đức, khái niệm yên tĩnh không phải là chuyện cảm tính mà trở thành một chuẩn mực sống. Bạn sẽ không nhìn thấy cảnh sửa nhà khoan đục hay những âm thanh ồn ào vang lên như những ngày khác trong tuần. Ngay cả những việc rất quen thuộc như là hút bụi, giặt đồ hay là kéo bàn ghế cũng phải cân nhắc, vì nếu gây tiếng động lớn thì hoàn toàn sẽ bị nhắc nhở. Ở các khu chung cư, quy tắc này càng được thực hiện nghiêm khắc hơn, đến mức nhiều người mới sang sẽ cảm thấy hơi khó chịu. Điều đặc biệt là sự nghiêm túc này không chỉ đến từ luật mà còn đến từ ý thức của người Đức. Người Đức coi việc giữ yên lặng vào ngày Chủ nhật là một dạng tôn trọng lẫn nhau. Nếu gây ồn ào, hàng xóm không ngại phản ánh, thậm chí là gọi cảnh sát hoặc là ban quản lý tòa nhà. Và trong xã hội của nước Đức, hành động đó không bị coi là khó chịu hay soi mói, mà được xem là bảo vệ quyền lợi chính đáng của mình, quyền được nghỉ ngơi trong một không gian yên tĩnh vào ngày Chủ nhật. Chính vì vậy, Chủ nhật ở Đức tạo ra một bầu không khí rất khác biệt. Cả khu phố cùng hạ nhịp một lúc, không còn tiếng máy móc, không còn âm thanh ồn ào thường ngày. Thay vào đó là sự tĩnh lặng hiếm thấy ở các đô thị hiện đại. Nó không chỉ là một quy định mà dần trở thành một phần văn hóa, nơi mọi người cùng nhau giữ gìn một khoảng nghỉ chung, không chỉ cho bản thân mà cho cả cộng đồng. Nhiều hợp đồng cho thuê nhà tại Đức cũng ghi rõ các khung giờ được phép gây tiếng ồn, đặc biệt nhấn mạnh việc giữ yên tĩnh vào Chủ nhật. Điều này tạo ra một môi trường sống rất khác biệt. Một ngày trong tuần, cả khu phố gần như đồng loạt sẽ không làm gì cả, không nói gì cả,
không có tiếng máy móc, không có âm thanh ồn ào, chỉ còn lại sự tĩnh lặng, thứ mà ở nhiều nơi khác phải đi rất xa mới thấy. Để mà hiểu sâu hơn thì hãy nhìn vào nguồn gốc lịch sử của thói quen này. Chủ nhật trong văn hóa châu Âu, đặc biệt là các quốc gia theo Thiên Chúa giáo, vốn là ngày nghỉ thiêng liêng. Ngày này còn được gọi là ngày Chúa Nhật. Trải qua hàng trăm năm, thói quen này đã ăn sâu vào đời sống xã hội và khi bước vào thời kỳ hiện đại, nhiều quốc gia dần nới lỏng quy định, nhưng Đức vẫn lựa chọn cái phần cốt lõi từ ngày xưa. Không chỉ giữ, họ còn thể chế nó thành luật. Đặc biệt, văn hóa Đức chịu ảnh hưởng mạnh của đạo Tin lành, nơi đề cao kỷ luật cá nhân, trách nhiệm và sự trật tự. Khái niệm trật tự của người Đức trở thành một phần rất quan trọng trong cách người Đức tổ chức xã hội, và Chủ nhật chính là một biểu hiện rõ ràng của tinh thần đó. Mọi thứ phải có nhịp, phải có giới hạn và phải có quy tắc. Nhìn từ góc độ kinh tế, nhiều người sẽ đặt câu hỏi, tại sao một quốc gia lại tự đóng băng hoạt động bán lẻ trong ngày Chủ nhật, mỗi tuần? Điều đó có làm giảm doanh thu hay không? Có làm mất cơ hội kinh doanh hay không? Câu trả lời của người Đức khá đơn giản. Họ không muốn tối ưu ngắn hạn, họ muốn tối ưu dài hạn. Họ tin rằng năng suất không đến từ việc làm việc liên tục, mà đến từ việc phân bổ nhịp nghỉ hợp lý. Nếu một hệ thống cứ hoạt động 24/7 có thể tạo ra nhiều giao dịch hơn, nhưng cũng dẫn đến việc kiệt sức, mất cân bằng và giảm hiệu quả về lâu về dài. Thực tế cho thấy, Đức vẫn nằm trong nhóm các quốc gia có năng suất lao động cao nhất thế giới, dù số giờ làm việc trung bình thì thấp hơn nhiều nước khác, tức là làm ít nhưng mà làm hiệu quả. Điều này phản ánh một triết lý rất rõ ràng, không phải cứ làm nhiều là tốt, mà phải làm đúng lúc, nghỉ đúng lúc. Ngày Chủ nhật vì thế không phải là ngày mất đi mà là ngày nạp lại, giống như việc bạn tắt máy để bảo trì để tuần sau nó chạy mượt hơn. Khi cả nước cùng nghỉ, tác động không chỉ dừng lại ở cá nhân mà lan rộng ra nhiều lĩnh vực khác. Giao thông giảm đáng kể, đường phố yên tĩnh hơn, không khí trong lành hơn. Việc tiêu dùng giảm kéo theo lượng rác thải sinh hoạt cũng giảm, các trung tâm thương mại không hoạt động giúp tiết kiệm năng lượng ở quy mô lớn. Điều thú vị là hiệu ứng này diễn ra đều đặn mỗi tuần, không cần chờ đến nghỉ lễ hay những dịp đặc biệt. Xã hội Đức vẫn luôn có một khoảng lặng cố định. Đây là điều mà nhiều quốc gia hiện đại đang cố gắng tìm lại thông qua các phong trào khác nhau. Nhưng ở Đức, nó đã tồn tại từ lâu như một phần của hệ thống. Với người nước ngoài, đặc biệt là những ai quen với nhịp sống 24/7 không nghỉ một tí nào, thì cái trải nghiệm này thường bắt đầu bằng sự khó chịu. Việc không thể mua đồ vào Chủ nhật tạo cảm giác bị hạn chế. Nhưng sau một thời gian thì người ta cũng bắt đầu thích nghi và cũng quen. Họ học cách lên kế hoạch tốt hơn, chuẩn bị từ trước và quan trọng hơn là thay đổi cách sử dụng thời gian. Họ không còn bị cuốn vào mua sắm hay công việc, họ bắt đầu tìm đến những hoạt động khác, ví dụ như là đi dạo, đọc sách, gặp gỡ bạn bè và dành thời gian cho gia đình. Dần dần, Chủ nhật không còn là ngày thiếu tiện ích mà trở thành một ngày đủ thời gian. Một sự thay đổi nhỏ ở trong tuần nhưng tạo ra khác biệt lớn trong trải nghiệm sống. Câu chuyện Chủ nhật ở Đức không đơn thuần là câu chuyện đóng cửa hay mở cửa. Nó phản ánh một lựa chọn rất rõ ràng về cách tổ chức xã hội. Trong khi nhiều nơi theo đuổi sự tiện lợi tối đa và hoạt động liên tục, chẳng được nghỉ tí nào, thì Đức đã đặt ra những giới hạn của mình. Giới hạn thời gian làm việc, giới hạn tiêu dùng, tạo ra một khoảng nghỉ cố định cho toàn bộ hệ thống. Điều này có thể gây bất tiện trong ngắn hạn, nhưng mang lại sự ổn định và cân bằng trong dài hạn. Và có lẽ, điều đáng suy nghĩ nhất không phải là việc có nên áp dụng mô hình này hay không, mà là câu hỏi rộng hơn. Trong cuộc sống hiện đại, liệu chúng ta có đang quá quen với việc luôn bận rộn đến mức quên mất giá trị của việc dừng lại? Ở Đức, mỗi tuần đều có một ngày để trả lời cho câu hỏi đó. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho câu chuyện này. Nếu thấy hay, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.